Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc mũ vành cục với cái họa tiết caro như thế này ạ. Với chiếc mũ này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái chóp mũ như thế này nhá. Hướng dẫn móc chóp mũ thì mình đã hướng dẫn ở cái video trước đó rồi ạ. Thì các bạn sẽ cứ móc như tăng tịnh tiến để ra được cái kích thước chóp mũ bằng với cái vòng đầu của các bạn ạ. Thì mình sẽ xem tiếp cái hướng dẫn ở cái clip này, là mình sẽ bắt đầu mình hướng dẫn từ vị trí họa tiết caro này trở xuống ạ. Về nguyên liệu thì ở cái mũ này mình sử dụng đó là sợi dệt trơn ạ, với hai cái màu này ạ. Kim móc là kim 2.5 ạ. Ngoài ra thì mình cần dùng đến kéo, kim khâu và thước đo, cùng với lại một cái sợi len bất kỳ thôi để mình đánh dấu hàng khi mà các bạn móc cuốn chiếu ở cái phần chóp mũ ấy. Đến đây thì mình sẽ bắt đầu móc vào thân mũ nhé. Và móc vào cái họa tiết caro ấy thì các bạn sẽ thêm mũi tại vị trí này, là thêm màu. Các bạn sẽ cái mũi cuối cùng này các bạn sẽ dừng ở vị trí như thế này giúp mình. Tức là các bạn chỉ móc như thế này thôi. Sau đó các bạn sẽ thêm chỉ trắng vào. Các bạn kéo hai cái dây này thì mũi nó sẽ khít lại nhé. Sau đó thì mình sẽ móc 3 mũi trắng ạ. 1 2 3. Các bạn có thể thấy là nếu như các bạn không thêm dây tại cái vị trí ở trên của mũi thì cái vị trí này dây này nó sẽ màu nâu này và nó sẽ hơi bị chéo một chút. Thì tương tự như vậy ở cái vị trí mũi thứ 3 này các bạn cũng sẽ dừng như thế. Đây ạ, mình sẽ chỉ dừng ở đây và các bạn sẽ thay chỉ màu luôn. Sau đó thì mình lại móc tiếp 2 mũi. Đến mũi thứ 3 thì mình lại thay màu nhé. Cái dây thì các bạn sẽ đi bên trong mũi móc luôn ạ, để mặt sau nó sẽ không có dây ngang. Cũng tương tự như vậy nhá. Mình móc 2 mũi bình thường. Đến mũi thứ 3 thì mình sẽ đổi màu. Và cứ tương tự như vậy. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì cái vị trí mũi cuối nó như thế này ạ. Các bạn cũng móc tương tự nhá, là mình sẽ móc mũi nâu này. Sau đó chuyển chỉ sang chỉ trắng ạ. Và các bạn cũng móc tiếp như vậy, màu trắng trùng với màu trắng và màu nâu trùng với màu nâu nhé. Chạm 1 này, 2 này, 3 này. Mình đổi màu này. 1 này, 2 này, 3 này. Đổi sợi nhé. Thì cứ như vậy, hàng này và hàng sau các bạn lặp lại như vậy. Tức là mình sẽ có 3 hàng. 3 hàng là các bạn móc màu trắng trùng với màu trắng, màu nâu trùng với màu nâu ạ. Đây là sau khi mà mình móc xong 3 hàng. Sang hàng thứ 4 thì các bạn sẽ đổi màu ở các vị trí của giúp mình để nó tạo thành hình caro. Thì đến đây các bạn vẫn sẽ móc màu nâu nhé, thêm 3 mũi và 3 mũi trắng ạ. Đến mũi thứ 3 thì mình đổi sang màu trắng và móc 3 mũi trắng vào cái mũi nâu. 2. Đến đây mình cũng đổi. Và lại móc mũi nâu lên mũi trắng.
Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì hàng 5 và hàng 6 các bạn cũng sẽ làm tương tự giống nhau nhé. Mình sẽ đổi màu tại cái vị trí này. Đến mũi thứ 3 thì các bạn sẽ đổi. Sau đó thì mình móc 3 mũi màu nâu. Đổi mũi ở mũi thứ 3. Đổi màu ạ. Thì mũi thứ 3 mình cũng sẽ lại đổi màu. Và các bạn chuyển sang móc màu trắng và màu trắng. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Và móc hết hàng 6 ạ. Tương tự y hệt như hàng 5 ạ. Kết thúc hàng 6 ở đây ạ. Thì hàng 6 sang hàng 7 các bạn cũng sẽ làm tương tự. Đó là mình sẽ móc chuyển màu ạ. Thì ở đây các bạn sẽ móc màu trắng đến tận đây nhá. Tức là 6 mũi đấy ạ. Ở đây mình có 2 mũi rồi ạ. 3 4 5. Mũi thứ 6 thì mình móc và đổi màu ạ. Và tương tự là mình sẽ đổi móc màu nâu lên màu trắng. Mũi này mình đổi màu. Và cũng móc màu trắng lên trên màu nâu. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Sau đó thì hàng 9, hàng 10 các bạn cũng sẽ móc tương tự. Đó là mình sẽ tách cái phần này ra thành nâu và trắng riêng. Và các bạn sẽ móc hàng 9, hàng 10 giống hàng 8, hàng 9 giống nhau ạ. Hàng 8, hàng 9 giống nhau. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi mình hết cái phần thân mũ nhé. Hết cái phần thân mũ thì các bạn tính chiều dài từ đỉnh chóp mũ cho đến hết phần thân tùy theo. Các bạn có thể tham khảo các cái số đo ở trên internet hoặc là đo trực tiếp ạ. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết phần thân giúp mình nhé. Đây là sau khi mà mình móc xong cái phần thân mũ nhé. Đối với cái mũ người lớn vòng đầu 55 cm này thì mình sẽ đo từ đỉnh chóp này. Từ đỉnh chóp này cho đến hết cái phần móc của mình sẽ để là 17,5 cm. Cái số đo này chỉ mang tính chất tham khảo thôi, bởi vì nó tùy thuộc vào đầu của mỗi người nữa. Không phải ai cũng cân đối như ai, không phải ai cũng như ai á. Thì các bạn nên đo trực tiếp trên số đo của mình. Đến đây thì tùy thuộc vào các bạn sử dụng màu nào làm vành thì mình giữ màu đó lại nhé. Mình sẽ giữ màu trắng ạ. Thì mình sẽ chuyển sang màu trắng và cắt cái sợi nâu đi ạ. Mũi cuối cùng mình cũng chuyển màu sợi đấy ạ. Và cắt cái chỉ nâu đi nhé. Các bạn cắt dài một chút để mình giấu ạ. Mình cũng sẽ giấu chỉ ở trong cái mũi móc. Ở đây mình cũng sẽ cài dây để đánh dấu cái vị trí đầu hàng ạ, kết thúc hàng ạ. Thì ở cái hàng đầu tiên của vành nhé, các bạn sẽ móc giúp mình là 6 mũi thêm một mũi ạ. Bắt đầu tính từ mũi này đấy ạ. 1 ạ. 2 ạ. 3 4 5 6. Mũi thứ 6 mình thêm 1 ạ. Tiếp tục như vậy, 6 mũi mình lại thêm 1 2 3 4 5 6 thêm 1. Và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Sau khi cái hàng đầu tiên mà các bạn đã thêm mũi như thế này thì 4 hàng tiếp theo nhé, tức là hàng 2, 3, 4, 5 các bạn móc y hệt như nhau. Đó là mình móc một mũi đơn tương ứng với một mũi đơn.
cứ mỗi một mũi đơn như thế này thì các bạn sẽ móc một mũi ạ. Tương tự như vậy nhá. Thì cứ mỗi một mũi đơn các bạn móc một mũi đơn như vậy cho đến khi hết hàng, và lặp lại tương tự ở hàng 3, 4, 5 ạ. Sau khi xong 5 hàng này thì sang hàng thứ 6 các bạn sẽ tiếp tục tăng mũi giúp mình. Ở hàng 6 thì các bạn sẽ móc là 7 mũi thêm một mũi nhé. 1 này, 2 này, 3, 4, 5, 6, 7. Mũi thứ 7 này các bạn sẽ móc thêm một mũi nữa giúp mình. Sau đó làm tương tự. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mũi thứ 7 thêm một ạ. Và cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Mũi cuối cùng của mình cũng sẽ là 7 thêm 1 vào cái vị trí mũi này. Và sau đó cũng tương tự các bạn sẽ móc tiếp 4 hàng không thêm mũi giúp mình. Tức là đây là hàng 6 đúng không ạ? Thì hàng 7, 8, 9 và 10 các bạn sẽ móc tương tự như hàng 2, 3, 4, 5. Mình không thêm mũi nào cả mà cứ móc tương ứng một mũi đơn và một mũi đơn đến hết hàng thôi ạ. Cũng tương tự như vậy thì để sang hàng thứ 11 ạ. Hàng thứ 11 các bạn cũng lại tiếp tục tăng mũi giúp mình. Hàng này sẽ là 8 mũi thêm 1 ạ. Các bạn theo thứ tự là 6 thêm 1, 7 thêm 1, 8 thêm 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 thêm 1. Và các bạn cứ lặp lại như vậy 8 thêm 1 cho đến khi hết hàng. Sau đó thì các bạn lại móc tiếp 4 hàng, tức là hàng 12, 13, 14, 15 không thêm mũi, một mũi đơn tương ứng với một mũi đơn cho hết hàng thôi ạ. Cuối cùng sau khi móc xong đủ cái phần vành ấy, nếu mà các bạn muốn tăng kích thước vòng thì các bạn tăng tương tự nhé. Tức là mình sẽ móc tiếp theo là 9 mũi thêm 1, rồi 4 hàng không thêm, sau đó 10 thêm 1 rồi 4 hàng không thêm, cứ như vậy ạ. Còn khi đến kết thúc ạ, khi đến kết thúc thì các bạn sẽ móc mũi trượt để kết thúc cho mình như thế này. Các bạn sẽ móc vào cái chân sau nhá. Mũi trượt ạ, các bạn móc khoảng tầm 3 mũi như thế giúp mình. Để cái phần xuống của mình nó được thẳng hơn ý ạ, được thuôn hơn. Cuối cùng là dấu chỉ, thì tại cái vị trí mũi trượt cuối này các bạn đưa chỉ ra đằng sau giúp mình. Mình kéo chặt để cái phần này nó thẳng ạ. Dấu chỉ ở mặt sau thì các bạn luồn dưới những cái mũi móc giúp mình nhé. Các bạn luồn dưới những cái mũi móc. Và lên dấu chỉ dài ra một chút nhé. Mình dấu chỉ thêm dài ra để cho nó chắc cái đầu chỉ thừa này hơn ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc mũ này rồi. Nếu các bạn thích cái hướng dẫn này, thích cái chiếc mũ này thì các bạn hãy nhấn like và chia sẻ video giúp mình ạ. Đồng thời có thể để lại những cái comment bình luận ở bên dưới để đóng góp thêm giúp mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.